Xin chào các bạn, lại là 5 phút thôi đây. Như video trước, 5 phút thôi có nhắc tới đế quốc Áo Hung, một quốc gia từng tồn tại từ năm 1867 tới năm 1918 ở Trung Đông Âu. Cho tới ngày nay, đã hơn 100 năm kể từ khi đế quốc này tan rã và hình thành nên các quốc gia mới. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu đế quốc Áo Hung được tái hợp vào thời điểm này với lãnh thổ hiện tại tương đương với lãnh thổ mà đế quốc này từng sở hữu vào đầu Thế chiến 1? Đầu tiên là diện tích. Sẽ có 14 quốc gia có lãnh thổ nằm hoàn toàn và một phần trong đế quốc Áo Hung. Lần lượt là Áo, Hungary, Séc, Slovakia, Slovenia, Croatia, Bosnia, Herzegovina, Serbia, Montenegro, Italia, Phần Lan, Ukraine, Romania, cuối cùng là Trung Quốc. Với tổng diện tích lên tới 676.615 km², đưa đất nước này trở thành quốc gia có lãnh thổ đứng thứ 39 thế giới, tương đương diện tích của Myanmar và gấp 2 lần diện tích Việt Nam. Và đây sẽ là quốc gia có diện tích lớn thứ 2 tại châu Âu sau Liên bang Nga. Về dân số, Áo Hung sẽ là quốc gia đông dân thứ 20 thế giới và là quốc gia đông dân thứ 3 tại châu Âu sau Liên bang Nga và Đức, với khoảng 69 triệu người, tương đương với dân số của Thái Lan. 5 thành phố lớn nhất sẽ là Viên, Budapest, Praha, Zagreb và Krakow. Trong quá khứ thì Viên và Budapest chính là hai thủ đô của đế quốc và cho tới ngày nay nó vẫn sẽ là hai thành phố đông dân nhất, với thành phố Viên có khoảng 1.900.000 dân và Budapest có khoảng 1.750.000 dân. Chắc chắn đây cũng sẽ là hai thủ đô của Áo Hung nếu như quốc gia này được tái lập. Có một điều không thể thiếu, đó là người lãnh đạo đất nước. Rất có thể người đó sẽ là Karl von Habsburg. Hiện tại, ông là một nhà chính trị của Cộng hòa Áo và cũng là người đứng đầu nhà Habsburg. Ông là con trai của Otto von Habsburg, thái tử cuối cùng của đế quốc Áo Hung, và ông cũng là cháu nội của Charles đệ nhất, vị hoàng đế cuối cùng của đế quốc Áo Hung. Áo Hung hiện nay cũng đa dạng về sắc tộc như đế chế cũ năm 1914. Người Hungary và người Đức sẽ là hai sắc tộc đông dân nhất, chiếm lần lượt là 15,6% và 11,85%. Trong quá khứ, đây chính là hai sắc tộc chi phối đế quốc Áo Hung và trước Thế chiến thứ nhất, hai nhóm này chiếm tới 44% dân số. Các sắc tộc lớn tiếp theo là người Ruthenians chiếm 10,1% dân số, người Séc chiếm 9,8%, người Romania chiếm 8,7%, người Phần Lan chiếm 7,8% và người Croatia 6,4%. Còn lại 29,75% dân số là các nhóm dân tộc thiểu số khác. Việc không có một sắc tộc nào chiếm đa số khiến quyền lực dễ bị phân tán và xung đột lợi ích giữa các dân tộc. Đây cũng chính là một phần nguyên nhân khiến đế quốc Áo Hung trước đây tàn rã. Về ngôn ngữ, Áo Hung sẽ có hàng chục ngôn ngữ khác nhau được sử dụng trong đất nước. Tuy nhiên, vào thời điểm trước Thế chiến thứ nhất thì tiếng Đức và tiếng Hungary là hai ngôn ngữ được sử dụng nhiều nhất. Cho tới ngày nay thì đây vẫn là hai ngôn ngữ được sử dụng nhiều nhất, với tiếng Hungary được sử dụng bởi 17,5% dân số và tiếng Đức được sử dụng bởi 16% dân số. Còn lại, các ngôn ngữ được sử dụng bởi đa số cư dân là tiếng Séc chiếm 14,6%, tiếng Ukraine chiếm 11,1%, Romania chiếm 8,4%, Phần Lan chiếm 7,8% và 25% dân số sử dụng các ngôn ngữ khác. Về tôn giáo, Công giáo chính là tôn giáo lớn nhất tại Áo Hung, có tới 44,37% dân số theo tôn giáo này. Tiếp theo là Chính thống giáo Đông Phương chiếm 18,2% dân số, Tin lành chiếm 4%, người Hồi giáo Sunni chỉ chiếm 3,3% dân số, trong khi 20% dân số theo chủ nghĩa vô thần. Còn lại 10,13% dân số theo các tôn giáo khác và không theo bất kỳ tôn giáo nào. Có một vấn đề ở đầu video chắc các bạn cũng đang thắc mắc là tại sao lại có cả lãnh thổ của một quốc gia châu Á là Trung Quốc trong một đế chế tại châu Âu? Thì giai đoạn năm 1899 đến năm 1901, Áo Hung đã điều động 296 binh sĩ tham gia liên quân 8 quốc gia tiến hành đàn áp cuộc nổi loạn của Boxer. Sau đó, Áo Hung đã giành được một khu nhượng địa rộng 0,61 km² ở Thiên Tân, Trung Quốc như một phần thưởng cho sự đóng góp của họ đối với liên minh. Vùng đất này có khoảng 30.000 cư dân nằm trong sự cai trị của 40 lính thủy đánh bộ Áo Hung và 70 dân quân Trung Quốc. Tới năm 1917, nhượng địa đã bị Trung Quốc chiếm đóng khi họ tuyên chiến với Liên minh Trung Tâm. Về kinh tế,
Áo Hung sẽ trở thành nền kinh tế thứ 13 thế giới và thứ 6 tại châu Âu, với GDP năm 2020 đạt 1.348 tỷ 440 triệu đô la Mỹ. Điều này có nghĩa là nền kinh tế Áo Hung sẽ lớn hơn nền kinh tế Tây Ban Nha, nhưng vẫn sẽ thua Liên bang Nga và Italy. Còn GDP bình quân đầu người của Áo Hung sẽ đạt 19.543 đô la Mỹ, gấp 5,6 lần GDP bình quân đầu người của Việt Nam. Nếu xét theo sức mua tương đương thì đây sẽ là nền kinh tế thứ 15 thế giới và vẫn là nền kinh tế lớn thứ 6 tại châu Âu, đạt 2.033 tỷ 914 triệu đô la Mỹ, lớn hơn nền kinh tế Tây Ban Nha, dưới Italia và Pháp và gấp 2 lần nền kinh tế của Việt Nam. Còn GDP bình quân đầu người theo sức mua tương đương của Áo Hung lên tới 29.477 đô la Mỹ. Về quân sự, là một quốc gia hùng mạnh nhưng ngân sách dành cho quân sự năm 2021 của Áo Hung lại khá khiêm tốn, chỉ 12 tỷ 187 triệu đô la Mỹ, là quốc gia có ngân sách dành cho quân sự đứng thứ 25 trên thế giới, gấp gần 2 lần ngân sách cho quân sự của Việt Nam. Để cho dễ hình dung thì phần quân sự chúng ta sẽ so sánh với một quốc gia có ngân sách cho quân sự tương đương với Áo Hung, đó là Tây Ban Nha. Quốc gia này có ngân sách cho quân sự là 12 tỷ 854 triệu đô la Mỹ và là quốc gia có nền quân sự đứng thứ 18 trên bảng xếp hạng quân sự thế giới. Về quân số, Áo Hung sẽ duy trì 344.500 quân, trong đó có 122.000 quân thường trực, 201.500 quân dự bị và 21.000 quân trong lực lượng bán quân sự. Còn Tây Ban Nha, quốc gia này duy trì 216.000 quân, trong đó có 125.000 quân thường trực, 15.000 quân dự bị và 76.000 quân trong lực lượng bán quân sự. Về không quân Áo Hung duy trì 61 máy bay chiến đấu, 16 máy bay tấn công, 31 vận tải cơ. Ngoài ra còn có tới 229 chiếc trực thăng cùng với 23 trực thăng tấn công. Còn không quân Tây Ban Nha duy trì tới 140 máy bay chiến đấu nhưng chỉ có 12 máy bay tấn công. Ngoài ra, Tây Ban Nha còn có 47 vận tải cơ, 133 chiếc trực thăng cùng với 24 trực thăng tấn công. Quốc gia này cũng có 135 sân bay, trong khi Áo Hung có tới 363 sân bay đang hoạt động. Về lục quân Áo Hung được trang bị 674 xe tăng, 3.500 xe bọc thép, cùng 96 pháo tự hành và 140 pháo kéo. Còn lục quân Tây Ban Nha được trang bị số lượng xe tăng bằng một nửa Áo Hung với 327 xe tăng, nhưng số lượng xe bọc thép và pháo lại nhỉnh hơn với 3.270 xe bọc thép, 215 pháo tự hành cùng 937 pháo kéo và 273 dàn phóng tên lửa. Về hải quân, hạm đội hải quân của Áo Hung chỉ được trang bị 13 tàu tuần tra, trong khi hạm đội hải quân của Tây Ban Nha được trang bị tới 3 tàu đổ bộ, hoạt động như 3 tàu sân bay cánh cố định. Tây Ban Nha cũng có tới 11 khinh hạm, 2 tàu ngầm và 23 tàu tuần tra. Về dầu mỏ, cũng như nhiều quốc gia Trung và Nam Âu khác, Áo Hung có trữ lượng dầu mỏ không đáng kể, chỉ 205 triệu thùng. Mỗi ngày quốc gia này khai thác 45.200 thùng, nhưng lượng dầu tiêu thụ tới 811.500 thùng dầu một ngày. Còn Tây Ban Nha cũng giống như Áo Hung, quốc gia này có trữ lượng dầu mỏ chỉ 150 triệu thùng, mỗi ngày chỉ khai thác 1.700 thùng, nhưng lượng dầu tiêu thụ lại rất lớn, lên tới 1.226.000 thùng dầu một ngày. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh nếu thấy video này hữu ích. Hẹn gặp lại các bạn tại những video tiếp theo.